Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn theo dõi tập phim về sự tệ bạc của chế độ Đa Thê ở Iran. Xin chào mọi người, chào mừng đến với phim tài liệu về Mina. Trong tập video lần này, chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi Mina sau khi rời khỏi nhà, cách cô bắt đầu cuộc sống mới và xây dựng lại mái ấm ở một nơi hoàn toàn xa. Cô đã dành vài ngày liền dựa vào chính đôi tay của mình để xây dựng một căn nhà giản dị nhưng vững chắc. Nhưng lúc này, cô đang phải đối mặt với thử thách sinh tồn vô cùng khó khăn. Nguồn sống tích trữ của cô sắp cạn kiệt. Vì vậy, Mina quyết định xuống núi tìm việc làm để vượt qua giai đoạn khó khăn trước mắt. Vậy người mẹ mang theo 3 đứa con này, liệu có thể tìm được công việc phù hợp hay không? 3 đứa trẻ của cô sẽ sống thế nào trong quãng thời gian này? Mặt trời buổi sáng vẫn mọc như thường lệ. Mina và các con đã trải qua một đêm trong căn nhà mới dựng. Bọn trẻ thức dậy từ rất sớm. Mina vội vàng lau mặt cho các con. Ngay cả việc rửa mặt cũng phải tiết kiệm từng chút nước, bởi vì nguồn nước ở Iran vô cùng khan hiếm. Mỗi ngày cô đều phải đi xa ra sông lấy nước để duy trì sinh hoạt hàng ngày cho cả gia đình. Bọn trẻ ngồi trên nền đất. Chỉ cần có mẹ ở bên cạnh, chúng không phải lo lắng điều gì trong cuộc sống. Chúng cảm thấy an tâm và được yêu thương. Nhưng Mina lại mang trong lòng nhiều nỗi lo, bởi khi rời bỏ chồng, cô chỉ mang theo một chút tiền tiết kiệm ít ỏi, cùng vài vật dụng sinh hoạt cơ bản. Hiện tại, cuộc sống của cô vẫn chưa hoàn toàn ổn định. Cô không còn đàn cừu để chăn nuôi, cũng không có vườn rau của riêng mình. Sau nhiều ngày liền xây nhà, Mina buộc phải suy nghĩ đến bước tiếp theo, đó là làm sao để mưu sinh. Hiện tại, chỉ một mình cô thì không thể nuôi sống cả gia đình bằng việc chăn nuôi. Vì vậy, cô phải nghĩ ra một con đường khác để sinh tồn, để duy trì các chi phí sinh hoạt hàng ngày của một gia đình đơn thân. Mina nảy ra ý định đi tìm việc làm. Dù họ sống trong vùng núi, nhưng không hề tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Ở phía bên kia ngọn núi, vẫn còn những người chăn thả gia súc và một số hộ chăn nuôi khác. Họ có thể đang cần thuê lao động. Mina quyết định thử vận may, xem liệu mình có thể tìm được công việc hay không. Mina bế theo cậu con trai út, mang theo một chiếc xẻng sắt, chuẩn bị vượt qua những ngọn đồi để sang phía bên kia của dãy núi. Cô biết ở đó có một trại cá, nơi ông chủ đang tiến hành xây dựng. Trước đây cô từng mượn chiếc xẻng của ông chủ. Lần này cô dự định mang xẻng trả lại và tiện thể hỏi xem ông chủ có cần thuê lao động hay không. Mina không có kỹ năng đặc biệt nào khác, ngoài việc chăn thả gia súc, cô chỉ có thể làm những công việc tay chân. Cô lo lắng ông chủ có thể cho rằng mình lười biếng. Còn 2 đứa trẻ lớn hơn, chúng chỉ mới 6-7 tuổi, nhưng lại chín chắn như những người lớn nhỏ. Chúng không cần mẹ phải lo lắng, vì vậy có thể tự mình vượt qua những con đường núi dốc đứng. Từ nhỏ chúng đã sống trong môi trường như thế này, nên không cảm thấy khó khăn. Ngược lại, chúng rất vui khi được đi cùng mẹ để làm việc. Mina rời khỏi dãy núi quen thuộc, đến một công trường ven sông. Vài công nhân đang làm việc tại đây. Đây chính là công trường của ông chủ trại cá. Cô không chắc liệu ông ta còn cần thuê thêm lao động hay không, nhưng nơi này cũng không quá xa nhà cô, việc đi lại khá thuận tiện. Theo luật pháp Iran, phụ nữ phải mặc kín đáo và đội khăn trùm đầu, không được để lộ trước mặt đàn ông xa lạ cơ thể và mái tóc của mình. Mina không muốn gặp rắc rối, vì vậy trước khi đi gặp ông chủ, cô đảm bảo mình được che kín cẩn thận. Sau đó bế con bước về phía trại cá. Mina đã tìm được ông chủ trại cá và trả lại chiếc xẻng cho ông. Cô bày tỏ lời cảm ơn, rồi hỏi ông có cần thuê thêm công nhân hay không. Ông chủ là người có tấm lòng nhân hậu. Khi biết Mina phải nuôi sống 3 đứa trẻ, ông quyết định cho cô một cơ hội làm việc. Quan trọng hơn cả, ông chủ cho phép các con của Mina ở lại công trường cùng cô. Ông chủ dẫn Mina đến khu vực làm việc của cô và giải thích sơ lược nhiệm vụ. Công việc này không đòi hỏi kỹ năng phức tạp, chỉ cần chịu khó và chăm chỉ. Mina cảm thấy vô cùng may mắn vì cuối cùng cô đã có việc làm, có thể duy trì cuộc sống cho gia đình, lại vừa có thể trông nom các con trong lúc làm việc. Cô cũng không còn phải lo lắng cho sự an toàn của bọn trẻ. Có lẽ sau một thời gian tích góp, khi tài chính khá hơn, cô còn có thể mua thêm vài con cừu non. Khi quy mô chăn nuôi mở rộng, cô sẽ không cần phải phụ thuộc vào việc làm thuê để nuôi sống gia đình nữa, bởi chăn nuôi vốn dĩ là thế mạnh của Mina. Tại khu vực Mina phụ trách, cô cần dọn sạch cỏ dại và đất bùn. Công việc này tuy không đòi hỏi kỹ thuật cao, nhưng khối lượng công việc lại rất lớn. Mina bắt đầu làm việc, từng xẻng xúc sạch đất bùn. Cô con gái cũng nhiệt tình đến giúp mẹ.
Dù không có thêm bất kỳ khoản thù lao nào, nhưng em muốn san sẻ gánh nặng cùng mẹ. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Cả gia đình quây quần bên nhau, lặng lẽ tận hưởng bữa trưa do ông chủ chuẩn bị. Bánh mì ăn kèm với dưa hấu, một cách thưởng thức rất đặc biệt và vô cùng ngon miệng. Ông chủ quả thực là một người rất tốt. Mong rằng ông luôn gặp nhiều may mắn và sự nghiệp mãi thành công. Dù chỉ ăn hết một nửa quả dưa hấu, nhưng Mina cẩn thận giữ lại phần còn lại, dự định để tối ăn tiếp. Số bánh mì ông chủ cho cũng quá nhiều, đủ để cả nhà ăn trong vài ngày. Cả gia đình đều đã ăn no. Mina bắt đầu dọn dẹp tàn dư của bữa trưa, mang rác đi đổ, rồi cầm chổi tiếp tục công việc. Bọn trẻ chơi đùa rất vui vẻ. Người chị hiểu chuyện chăm sóc các em nhỏ, trêu chọc em trai cho vui, giúp mẹ giảm bớt gánh nặng. Bọn trẻ không khóc không quấy, để Mina có thêm thời gian làm việc. Mảnh đất bùn này vẫn cần được dọn dẹp, nhưng Mina đã hoàn thành hơn một nửa. Cô cố gắng trước khi mặt trời lặn, dọn sạch toàn bộ khu vực này. Sau nhiều giờ liền làm việc, Mina cuối cùng cũng dọn sạch được một khu đất. Theo lý mà nói, cô đã hoàn thành chỉ tiêu trong ngày. Phần còn lại có thể để ngày mai làm tiếp. Nhưng Mina hiền lành vô cùng, biết ơn ông chủ tốt bụng. Chính ông đã sẵn sàng giúp đỡ cô khi cô rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Cô là người biết ghi nhớ và báo đáp ân tình. Vừa xong khu vực này, cô lập tức cầm dụng cụ lên, chuẩn bị dọn dẹp khu thứ hai. Rác ở khu này không thể hất ra ngoài. Mina lấy một cái xô để đựng rác, sau đó xách từng xô mang ra ngoài đổ. Công việc này vất vả hơn lúc ban đầu rất nhiều. Bọn trẻ đói bụng, tự chạy lại tìm thức ăn còn sót lại, ăn tạm vài miếng cho đỡ đói. Phần ăn ông chủ chuẩn bị thật sự quá nhiều, ăn mấy ngày cũng chưa hết. Bọn trẻ ăn no, có sức, đều chạy tới giúp mẹ. Hai chị em phối hợp với nhau, cùng nhau mang rác ra ngoài đổ. Người mẹ này không còn vất vả đơn độc nữa. Bọn trẻ đã lớn lên rồi, có thể san sẻ cho cô một phần công việc. Mina cảm thấy vô cùng an ủi, những đứa trẻ này biết thương mẹ. Chúng hết lượt này đến lượt khác, không hề than vãn hay nghỉ ngơi. Ngay cả cậu con trai út cũng bắt chước anh chị, xách xô đi làm cùng. Mẹ tranh thủ nghỉ ngơi chốc lát, nhìn các con tự chơi đùa với nhau. Chỉ cần bọn trẻ không khóc quấy là được. Trời dần dần tối xuống, đã đến lúc họ tan làm, phải tranh thủ về nhà trước khi trời tối hẳn. Mina hôm nay đã hoàn thành vượt mức yêu cầu của ông chủ. Phần công việc còn dang dở sẽ để ngày mai làm tiếp. Cho đến khi toàn bộ khu trại cá được dọn dẹp sạch sẽ, người mẹ thu dọn lại đồ đạc, cất gọn toàn bộ thức ăn còn thừa trong ngày. Cô chỉnh lại khăn trùm đầu của mình, chuẩn bị đi tìm ông chủ để nhận tiền công. Tiền lương ở đây được trả theo ngày. Làm xong trong ngày, ông chủ sẽ thanh toán ngay tiền công. Với những công việc nặng nhọc không đòi hỏi kỹ năng,
chỉ là lao động tay chân như thế thì không thể kiếm được nhiều tiền, chỉ đủ trang trải chi phí sinh hoạt hàng ngày. Ông chủ thanh toán tiền công cho Mina. Một ngày làm việc cô kiếm được 200.000 Rial Iran. Nghe con số có vẻ lớn, nhưng thực ra cũng không nhiều. Quy đổi ra tiền Việt chỉ khoảng vài chục nghìn đồng. Với Mina, như vậy cũng đã có thể chấp nhận được. Ông chủ còn cho cô một túi lớn thực phẩm, đủ cho cả gia đình ăn trong vài ngày. Trong bối cảnh Iran đang chịu các lệnh trừng phạt, đồng tiền mất giá nghiêm trọng. Điều này đã giáng một đòn nặng nề lên cuộc sống của người dân Iran bình thường, nhưng với Mina, như vậy đã là rất tốt rồi. 200.000 Rial Iran mỗi ngày có thể giúp họ vượt qua khó khăn trước mắt. Mina đưa các con trở về nhà. Trời đã dần về tối, một ngày vất vả cuối cùng cũng đã trôi qua.